Thưa quý vị và các bạn, trước diễn biến phức tạp của bão số 12, Pheng Sen, cấp ủy, chính quyền địa phương thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Ngãi đã chủ động triển khai các phương án ứng phó khẩn cấp. Chiều ngày 22 tháng 10, có mặt tại phường Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, chúng tôi thấy mây đen xám xịt, nước sông Hàn dâng tràn lênh láng lên mặt đường Như Nguyệt. Đoạn bờ kè dưới chân cầu Thuận Phước sóng biển dâng cao gây sạt lở, bong chóc từng mảng. Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã rào chắn các điểm sạt lở, cấm người dân lưu thông qua đoạn đường trên dễ gây nguy hiểm. Trao đổi với chúng tôi, anh Trương Văn Trọng, phường An Hải, giọng lo lắng, nếu mưa to, bão lớn thì đoạn đường này sẽ bị sóng đánh tan hoang, gây khó khăn cho người dân đi lại. 신사숙녀 여러분, 12호 폭풍, 펑센의 복잡한 상황에 직면하여 당위원회와 다낭시 및 꽝흥아이성 지방당국은 비상대응 계획을 적극적으로 전개했습니다. 10월 22일 오후, 다낭시 하이저우구에 있을 때 우리는 짙은 회색 구름과 한강 물이 누흥액거리 표면으로 솟아오르는 것을 보았습니다. 투안푸억, 샨푹, 다리 기슭의 제방 구간은 파도가 높아져 산사태가 발생하고 산산조각이 나고 있습니다. 그러나 당국은 산사태 지점에 바리케이드를 쳐 사람들이 위험할 수 있는 도로를 통과하는 것을 금지했습니다. 트롱벤트롱, 아나이구, 시는 폭우나 큰 폭풍이 몰아치면 이 도로가 파도에 의해 파괴되어 사람들의 이동이 어려워질 것입니다. 라고 우리에게 말하면서 걱정스러운 목소리로 말했습니다. Trên tuyến đường Mẹ Suốt, phường Hòa Khánh, khu vực rốn lũ trong những mùa mưa bão, người dân vội vàng đưa các vật dụng có giá trị như tủ lạnh, máy giặt lên tầng cao hoặc vị trí an toàn. Ông Nguyễn Bé, tổ trưởng dân phố 37, phường Hòa Khánh cho biết, trong 2 ngày qua, lực lượng dân quân cùng cán bộ phường đến từng nhà để nhắc nhở, hỗ trợ người dân kê kích đồ đạc, chuẩn bị tinh thần sơ tán đến vị trí an toàn. 폭풍우가 몰아칠 때 홍수 지역인 메스옷, 미스오트, 거리, 호아카인구에서는 사람들이 냉장고, 세탁기 등 귀중품을 높은 층이나 안전한 장소로 옮기기 위해 분주히 움직이고 있습니다. 호어칸구의 주거그룹 37 대표인 에마어벤웬비는 지난 이틀 동안 민병대와 구청 관리들이 각 집에 가서 사람들에게 소지품을 놓고 정신적으로 안전한 장소로 대피할 준비를 하도록 상기시키고 지원했습니다. 라고 말했습니다. Theo ông Đặng Ngọc Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Hòa Khánh, dọc tuyến đường Mẹ Suốt thuộc vùng rốn lũ, khu vực này gồm 4 tổ dân phố với gần 800 hộ dân, có thể chịu tác động trực tiếp khi nước lũ dâng. Thực hiện chỉ đạo của thành phố, phường đã triển khai các phương án phòng, chống thiên tai. Các lực lượng dân quân, quân đội sẵn sàng hỗ trợ người dân khi cần thiết. Ghi nhận của chúng tôi vào lúc 17 giờ ngày 22 tháng 10, các hộ dân nằm trong vùng nguy hiểm phải di rời. Ủy ban Nhân dân phường Hòa Khánh đã bố trí 4 điểm sơ tán tại các trường học, nhà sinh hoạt cộng đồng và một số cơ sở công cộng. Dự kiến có khoảng 600 người dân sẽ được đưa đến các điểm sơ tán. Phường cũng đã chuẩn bị lực lượng trực 24 giờ cùng phương tiện ứng cứu như xuồng, áo phao, dây kéo để sẵn sàng xử lý tình huống khẩn cấp. Mục tiêu cao nhất là đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho nhân dân. 호어칸구 인민위원회 부위원장 등 NGOC 턴 씨에 따르면 미스오트 도로를 따라 있는 곳은 홍수 배꼽 지역에 있습니다. 이 지역에는 약 800가구가 거주하는 4개 주거 단지가 포함되어 있어 홍수 수위 상승으로 직접적인 영향을 받을 수 있습니다. 구에서는 시의 방향에 따라 자연재해 방지 및 방제 계획을 시행해 왔습니다. 민병대와 군대는 필요할 때 국민을 지원할 준비가 되어 있습니다. 우리 기록에 따르면 오후 5시 10월 22일에는 위험 지역에 있는 가구들이 이사를 해야 했습니다. 호어칸 구 인민위원회는 학교, 커뮤니티 하우스 및 일부 공공시설에 4개의 대피 지점을 마련했습니다. 대피소에는 약 600명이 대피할 것으로 예상된다. 병동은 또한 긴급 상황에 대처할 수 있도록 보트, 구명조끼, 견인선 등 구조 차량을 갖춘 24시간 인력을 준비했습니다. 국민의 생명과 재산의 안전을 보장하는 것이 최고의 목표입니다. 호어칸구 인민위원회 부위원장 등 NGOC 턴 씨에 따르면 미스오트 도로를 따라 있는 곳은 홍수 배꼽 지역에 있습니다. 이 지역에는 약 800가구가 거주하는 4개 주거 단지가 포함되어 있어 홍수 수위 상승으로 직접적인 영향을 받을 수 있습니다.
구에서는 시의 방향에 따라 자연재해 방지 및 방제 계획을 시행해 왔습니다. 민병대와 군대는 필요할 때 국민을 지원할 준비가 되어 있습니다. 우리 기록에 따르면 오후 5시 10월 22일에는 위험 지역에 있는 가구들이 이사를 해야 했습니다. 호억한 구인민위원회는 학교, 커뮤니티 하우스 및 일부 공공시설에 4개의 대피 지점을 마련했습니다. 대피소에는 약 600명이 대피할 것으로 예상된다. 병동은 또한 긴급 상황에 대처할 수 있도록 보트, 구명조끼, 견인선 등 구조 차량을 갖춘 24시간 인력을 준비했습니다. 국민의 생명과 재산의 안전을 보장하는 것이 최고의 목표입니다. Với tinh thần chủ động là trên hết, tại các xã miền núi Đà Nẵng như La Ea, Trà Linh, công tác chuẩn bị đang được triển khai khẩn trương. Ông Nguyễn Đăng Trương, Bí thư Đảng ủy xã La Ea cho biết, địa phương thực hiện nghiêm phương châm 4 tại chỗ. Các tổ tiền phương đã được thành lập, trực 24 giờ tại những điểm xung yếu, sẵn sàng hỗ trợ người dân sơ tán hoặc cứu trợ khi xảy ra sạt lở, lũ quét. Tại xã Trà Linh, địa phương đã dự trữ hơn 90 tấn gạo và 1.100 thùng mì tôm, được phân bổ rải rác ở các thôn để khi bị chia cắt, người dân vẫn có thể tự cung cấp trong ít nhất 7 ngày. 무엇보다 적극적인 정신으로 라이, 짜린, 트라린 등 다낭의 산간마을에서는 준비 작업이 시급히 진행되고 있다. 라이 꽃뮌당 위원회 비서인 에마어 뇌댕총은 해당 지역이 현장에서 4개라는 모토를 엄격하게 이행하고 있다고 말했습니다. 주요 지점에서 연중무휴 24시간 근무하는 전진팀이 구성되어 산사태나 돌발 홍수가 발생할 경우 사람들의 대피를 지원하거나 구호 활동을 제공할 준비가 되어 있습니다. 짜린, 트라린 지역에서는 90톤 이상의 쌀과 1100상자 이상의 라면을 마을 곳곳에 비축해 두었는데 이는 사람들이 분리되어도 최소 7일 동안 스스로 공급할 수 있도록 하기 위함입니다. Trước tình hình bão số 12, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã họp khẩn với các địa phương về công tác phòng, chống thiên tai, ứng phó mưa bão, đồng thời lưu ý người dân phải chủ động, không bị động chạy theo bão. Thành phố đã lên kịch bản chi tiết, chuẩn bị sẵn 300 xuồng nhỏ để cơ động cứu hộ, huy động các tổ chức thiện nguyện phối hợp ứng cứu tại các khu dân cư và vùng ngập nặng. Theo Ban Chỉ huy phòng, chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng, các lực lượng đang triển khai phương châm 4 tại chỗ. Các địa phương miền núi, vùng thấp đã xác định điểm sơ tán an toàn và rà soát các hồ có nguy cơ sạt lở, ngập sâu để chuẩn bị phương án di rời. Các đơn vị quản lý hồ chứa, đê điều và thủy lợi được lệnh trực ban 24 giờ, theo dõi chặt chẽ mực nước và vận hành an toàn. Chính quyền thành phố cũng kêu gọi người dân tuyệt đối tuân thủ hướng dẫn của chính quyền, không ra khỏi nhà khi có cảnh báo mưa lớn, đồng thời chủ động liên hệ tổ dân phố, chính quyền cơ sở để được hỗ trợ khi cần thiết. 12번 폭풍에 직면한 다낭시 인민위원회는 자연재해 예방 및 대응, 폭풍 대응에 관해 지방자치단체와 긴급회의를 열고 동시에 사람들이 폭풍을 소극적으로 따라가는 것이 아니라 적극적으로 나서야 한다고 지적했습니다. 시는 세부 시나리오를 작성하고 이동식 구조를 위한 소형 보트 300척을 준비했으며 자원봉사단체를 동원해 주택가와 침수 피해가 심한 지역의 구조 활동을 조직화했다. 다낭시 자연재해 예방통제 수색구조 운영위원회에 따르면 군은 현장 4개라는 모토를 실행하고 있다. 산악 및 저지대 지역에서는 안전한 대피 지점을 파악하고 산사태 및 심각한 홍수 위험이 있는 가구를 검토하여 이주 계획을 준비했습니다. 저수지, 제방 및 관계관리 장치는 연중무휴 24시간 근무하고 수위를 면밀히 모니터링하며 안전하게 작동하도록 명령되었습니다. 시는 또 정부 지침을 철저히 준수하고 폭우경보가 발령된 경우 집 밖으로 나가지 말며 필요할 경우 주민단체와 지자체에 적극적으로 연락해 지원을 요청할 것을 당부했다. Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, theo thống kê, đến trưa ngày 22 tháng 10, hiện toàn tỉnh có khoảng 6.422 tàu với hơn 34.300 ngư dân đã vào nơi neo đậu an toàn. Còn 293 tàu với 3.932 ngư dân đang hoạt động trên biển. Tất cả đã nhận được tín hiệu cảnh báo và đang khẩn trương di chuyển ra khỏi khu vực ảnh hưởng. Cùng ngày, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã thành lập 2 đoàn kiểm tra công tác ứng phó bão số 12 do đồng chí Nguyễn Hoàng Giang, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh và đồng chí Đỗ Tâm Hiển,
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh dẫn đầu trực tiếp đi kiểm tra công tác ứng phó bão, mưa lũ, sạt lở đất trên địa bàn các xã, phường, Ba Vinh, Tỉnh Khê, Trương Quang Trọng, An Phú. Cùng lúc, Ủy ban Nhân dân các xã, phường ven biển, đặc khu Lý Sơn và Ban Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh tiếp tục tổ chức theo dõi diễn biến tình hình của bão, duy trì thông tin liên lạc, thông báo cho chủ các phương tiện biết vị trí, hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh, xây dựng các kịch bản chi tiết ứng phó bão số 12, mưa, lũ sạt lở đất để triển khai ứng phó. Trước đó, ngay từ chiều ngày 21 tháng 10, tại thôn Ba Lang, xã Ba Vinh đã tổ chức sơ tán 61 hộ 216 nhân khẩu đến nơi an toàn trước nguy cơ sạt lở núi nghiêm trọng do ảnh hưởng của bão số 12. Với sự vào cuộc quyết liệt, khẩn trương của chính quyền địa phương và các lực lượng vũ trang thuộc thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Ngãi đã phát huy tinh thần đoàn kết, đồng lòng, chủ động ứng phó với cơn bão số 12. 꽝흥하이성에서는 10월 22일 정오 기준 통계에 따르면 현재 성 전체에 약 6,422척의 선박이 있고 34,300명 이상의 어부들이 안전하게 정박되어 있다. 293척의 선박과 3,932명의 어부들이 바다에서 조업 중이며 모두 경고 신호를 받고 긴급히 피해 지역을 벗어나고 있습니다. 같은 날 콩가이성 인민위원회는 폭풍 대응 작업 12번을 점검하기 위해 성인민위원회 위원장 렌 황장과 성인민위원회 부위원장 도템 하인이 이끄는 두 팀을 구성하여 꽃륜과 구의 폭풍, 홍수, 산사태 대응 작업을 직접 점검했습니다. BA 빈, 틴키, 트로옹 콩트롱, 안푸, 동시에 해안 지방자치단체 및 구의 인민위원회, 리선, 리손, 특별구역, 지방국경수비대 사령부는 계속해서 폭풍의 진행 상황을 조직하고 모니터링하고 있습니다. 연락처 정보를 유지하고 차량 소유자에게 폭풍의 위치와 이동 방향을 알려 폭풍을 적극적으로 예방하고 방지합니다. 12호 폭풍, 비, 홍수, 산사태에 대응하기 위한 세부 시나리오를 개발하여 대응을 전개합니다. 앞서 10월 21일 오후부터 바빈, BA 빈, 면 바랑, BA 랭, 마을에서는 12호 폭풍의 영향으로 심각한 산사태 위험이 있어 61가구 216명이 안전한 곳으로 대피했다. 다낭시와 꽝흥하이성 지방당국과 군대에 과감하고 긴급한 참여를 통해 12호 폭풍에 대한 연대와 합의, 적극적인 대응 정신을 고취해왔습니다.